hành trình đột phá của Triệu Lệ Dĩnh, trở thành nữ hoàng điện ảnh như thế nào? Từ mức rating thảm hại 5.6 của Huyền Thoại Phi, đến sự trở lại đầy ấn tượng với rating 8.2 của Gió Thổi Nửa Mùa Hè, Triệu Lệ Dĩnh đã lột xác từ một nữ hoàng phim câu view thành một nữ diễn viên tài năng trong vòng 7 năm. Khi dòng phim cổ trang dần mất đi sức hút, cô đã dùng Hạnh Phúc Vạn Gia Đình làm bàn đạp, cuối cùng giành được 2 giải nữ diễn viên chính xuất sắc nhất cho vai diễn nàng hầu gái mạnh mẽ Subansia, chứng minh rằng sự nổi tiếng và kỹ năng diễn xuất có thể cùng tồn tại. Chìa khóa nằm ở việc biến sự nổi tiếng thành vốn để khám phá nghệ thuật. Hành trình đột phá của Triệu Lệ Dĩnh từ 5 tháng 6 điểm với Huyền Thoại Phi lên 8.2 điểm với Gió Mùa Hè, nữ hoàng lượt xem đã phá vỡ lời nguyền điểm số như thế nào? Chơi trò chơi dữ liệu đến mức cực đoan thì như thế nào? Hãy nhìn vào Huyền Thoại Phi năm 2020. Dữ liệu đặt vé trước bùng nổ trước khi công chiếu và sự mong chờ trên mạng Internet vượt ngoài sức tưởng tượng. Dự án đầu tiên của Triệu Lệ Dĩnh sau khi sinh con, kết hợp với ngôi sao hàng đầu Vương Diệc Bồ Đào Nha, một sự kết hợp thực sự bùng nổ, và kết quả chỉ đạt 5.6 điểm trên Douban, so với Hành trình của Hoa 7.2 và Câu chuyện Minh Lan 7.8. Dường như đó là một trò ảo thuật số học được lên kế hoạch tỉ mỉ. Chớ trêu thay, bất chấp sự đón nhận không mấy tích cực, loạt phim truyền hình này vẫn thu hút tới 40 tỷ lượt xem. Một mặt, các bài đánh giá chuyên nghiệp khó lòng chấp nhận được, mặt khác máy chủ của các nền tảng bị sập do lượng người xem quá lớn. Sự khác biệt giữa số liệu và sự đánh giá cao từ giới phê bình này minh họa hoàn hảo cho tình thế tiến thoái lưỡng nan của các diễn viên trong thời đại Internet, khi giá trị thương mại và giá trị nghệ thuật hoàn toàn đối lập nhau. Bạn nên tin vào bên nào? Câu trả lời của Triệu Lệ Dĩnh được viết 10 năm sau đó trong bộ phim Gió Thổi Nửa Mùa Hè. Với điểm số Douban ban đầu là 8.2 và giành được cả giải Phi Thiên và giải Kim Ưng cho nữ diễn viên chính xuất sắc nhất, cô đã lột xác từ một nữ anh hùng thiên thần thành một nữ hoàng thép, hoàn thành quá trình biến đổi chậm rãi kéo dài 7 năm từ một ngôi sao hàng đầu dựa trên số liệu thành một biểu tượng của chất lượng. Về bản chất, sự chuyển đổi này đóng vai trò như một mô hình sinh tồn cho thế hệ nữ diễn viên sau năm 1985, những người đang cố gắng vượt qua vòng luẩn quẩn trong sự nghiệp của mình. Thời kỳ hoàng kim của phim truyền hình tình cảm lịch sử, con dao hai lưỡi đối với việc thu hút người dùng ban đầu. Nhìn lại mùa hè năm 2015, Hành trình của Hoa đã thu hút hơn 400 triệu lượt xem chỉ trong một ngày, và hashtag trên Weibo của bộ phim đạt hơn 8 tỷ lượt đọc. Thậm chí các quán trà sữa vỉa hè còn cho ra mắt thức uống đặc biệt thần quỷ. Hình ảnh Triệu Lệ Diêm với mái tóc máy ăn củ cải đã trở thành ký ức chung của những khán giả sinh năm 1990. Ý nghĩa của bộ phim này không chỉ nằm ở việc phổ biến cụm từ sức mạnh thời tiền sử trên toàn quốc, mà còn ở việc đưa Triệu Lệ Diêm đến đề cử nữ diễn viên chính xuất sắc nhất tại giải thưởng Hoa Mộc Lan lần đầu tiên. Sự nổi tiếng và kỹ năng diễn xuất tạo nên một phản ứng hóa học trong một hệ thống giải thưởng chính thống. Princess Agent đã đẩy trò chơi câu view lên đến đỉnh điểm. Điểm đánh giá 5.2 trên Douban chỉ là trò cười, nhưng 40,2 tỷ lượt xem trên toàn mạng đã phá vỡ kỷ lục, đưa nó vững chắc vào top 5 bảng xếp hạng lượt xem mọi thời đại. Vai diễn Chu Kiều của Triệu Lệ Dĩnh như một bản trình chiếu PowerPoint sống động của cuốn tiểu thuyết kinh điển, thỏa mãn ước mơ của nữ chính. Câu chuyện về sự vươn lên từ một nô lệ thấp hèn trở thành một vị tướng, tất cả đều xoay quanh việc thách thức số phận. Trong khi đó, Lâm Dân Tân đã góp phần tạo nên một trong 10 bí ẩn chưa được giải đáp hàng đầu trên Internet. Chính xác thì khi nào Ngọc Văn Nguyệt được kéo ra khỏi hồ băng? Vào những năm đó, Triệu Lệ Dĩnh được các nhà đầu tư coi là tiền tệ cứng, có rủi ro thấp nhất. Logic vận hành của các bộ phim tình cảm lịch sử về cơ bản là sự hợp tác ba chiều giữa nền kinh tế người hâm mộ, thuật toán nền tảng và sự lan truyền trên mạng xã hội, nắm bắt chính xác cảm xúc của khán giả, tạo ra các chủ đề lan truyền và cuối cùng chuyển đổi chúng thành giá trị thương mại hữu hình. Theo dữ liệu ngành, Hành trình của Hoa đã thu hút hơn 20 tỷ lượt xem trực tuyến và Điệp viên Công chúa đã vượt qua 45 tỷ lượt xem trên toàn mạng. Đằng sau cơn sốt kỹ thuật số này là sự trưởng thành của các mô hình chia sẻ doanh thu nền tảng và việc kiếm tiền từ lưu lượng truy cập. Tuy nhiên, hiệu ứng con dao hai lưỡi của lợi nhuận từ lượt xem cũng xuất hiện. Huyền Thoại Phi là một bước ngoặt khi những bộ trang phục và đạo cụ thô sơ, cốt truyện bị thay đổi quá nhiều và dấu vết rõ ràng của hiệu ứng phông xanh bị phơi bày. Cái gọi là hào quang lượt xem đỉnh cao trở nên mỏng manh như tờ giấy. Nghiêm trọng hơn, trong khi Triệu Lệ Dĩnh tiếp tục theo đuổi thể loại phim cổ trang, thị trường đang âm thầm chuyển dịch. Sự thức tỉnh của khán giả thế hệ Z về chất lượng nội dung đang buộc ngành công nghiệp phải chuyển từ định hướng lượt xem sang định hướng chất lượng. Bước ngoặt, sự tất yếu của phản ứng dữ dội và sự chuyển đổi trong giao thông. Cuộc khủng hoảng xung quanh Huyền Thoại Phi giống như một gáo nước lạnh dội vào mặt, đánh thức mọi người khỏi một quan niệm mê tín. Khi kịch bản và khâu sản xuất bị hủy hoại hoàn toàn, thì mọi sự quảng bá hay mức độ nổi tiếng đều trở nên vô ích. Điểm đánh giá Douban của bộ phim giảm mạnh từ 6 tháng 3 lúc đầu xuống còn 5.6, danh tiếng sụp đổ nhanh hơn dự kiến. Trong khi đó,
Các bộ phim truyền hình đương đại phát sóng cùng thời điểm lại âm thầm đạt được sự hồi phục trong dư luận, đây là tình thế khó xử mà các nữ diễn viên sinh năm 1980 phải đối mặt. Phim Novoland, The Eclipse của Dương Mịch và Lost Love in Time của Lưu Thi Thi đang lặp lại cùng một công thức, dẫn đến sự nhàm chán của khán giả phim cổ trang. Nữ chính mạnh mẽ và vượt thời gian khán giả đã chán ngấy. Khi các nữ diễn viên sinh năm 1990 và 2000 bắt đầu thống trị thị trường phim tình cảm cổ trang, những nữ diễn viên như Triệu Lệ Dĩnh buộc phải cân nhắc bước đi tiếp theo của mình. Những thay đổi mạnh mẽ trong môi trường thị trường đang buộc các diễn viên phải cơ cấu lại kế hoạch sự nghiệp của mình. Theo báo cáo về trải nghiệm người dùng phim truyền hình lịch sử của Youku được công bố năm 2023, lần đầu tiên khán giả thuộc thế hệ Z đánh giá cao sự tự nhiên trong diễn xuất hơn ngoại hình của diễn viên, và ngưỡng chịu đựng của khán giả thế hệ Z đối với sự ngọt ngào giả tạo đã giảm 47%. Điều này có nghĩa là kỷ nguyên chỉ dựa vào sức hút của ngôi sao và hào quang của các tác phẩm kinh điển đang đi đến hồi kết. Sự khôn ngoan của Triệu Lệ Dĩnh nằm ở chỗ cô bắt đầu lên kế hoạch cho sự chuyển mình của mình từ rất sớm, từ việc chuyển từ thể loại phim truyền hình trong nước như Câu chuyện Minh Lan sang một hướng đi thực tế hơn. Cô đã áp dụng chiến lược 70% vùng an toàn cộng 30% vùng đột phá khi lựa chọn vai diễn. Sự chuyển đổi dần dần này thận trọng hơn so với việc đột ngột nhảy vào một lĩnh vực hoàn toàn xa lạ, và cũng tỉnh táo hơn so với việc như một con ếch trong nồi nước sôi từ từ trong vùng an toàn của mình. Giai đoạn chuyển tiếp, sự khôn ngoan của việc chuẩn bị chiến lược và phương pháp thử và sai. Ai là hung thủ đánh dấu một bước ngoặt quan trọng trong sự nghiệp của Triệu Lệ Dĩnh. Trong bộ phim truyền hình trinh thám này, cô vào vai Thẩm Vũ, một nhà tâm lý học xinh đẹp và bí ẩn, bề ngoài dịu dàng và ấm áp nhưng thực chất lại sắc sảo và xảo quyệt. Hình tượng hoa hiền lành nơi công cộng, xen tàn nhẫn nơi riêng tư này hoàn toàn rũ bỏ hình ảnh ngọt ngào thường thấy của cô. Thể loại phim trinh thám đòi hỏi các diễn viên phải phát triển những nhân vật đa chiều trong một khoảng thời gian giới hạn, cho phép khán giả trải nghiệm sự phức tạp của bản chất con người, trong khi làm sáng tỏ bí ẩn ai là kẻ giết người, đã chứng minh rằng Triệu Lệ Dĩnh không chỉ có thể hóa thân thành những cô gái trẻ ngây thơ trong phim cổ trang mà còn đảm nhiệm tốt vai người phụ nữ mưu mô trong phim hiện đại. Việc chủ động thoát khỏi những định kiến này đã mở đường cho sự chuyển hướng của cô sang những vai diễn thực tế hơn sau này. Bộ phim Hạnh phúc vạn gia thực sự là một tác phẩm kinh điển. Trong phim, Triệu Lệ Dĩnh vào vai Hà Hành Phụ, một phụ nữ thôn quê cứng đầu, ngang bướng và kiên quyết, dám chiến đấu đến chết với trưởng thôn vì lý lẽ. Nhân vật này mang đậm chất thôn quê, nhưng Triệu Lệ Dĩnh đã thể hiện sống động sức sống và sự kiên cường của những người phụ nữ thuộc tầng lớp thấp. Trong suốt thời gian phát sóng trên CCTV, bộ phim luôn đạt rating trên 1 và rating 7.1 trên Double là khá ấn tượng đối với một bộ phim hiện thực. Ý nghĩa của Hạnh phúc cho vạn gia đình như một bước chuyển mình thuận lợi nằm ở chỗ bộ phim đã cho phép Triệu Lệ Dĩnh hoàn thành quá trình chuyển đổi phong cách diễn xuất từ phim cổ trang sang phim hiện đại. Phim cổ trang chú trọng hình thức, trong khi phim hiện đại chú trọng tinh thần. Nhân vật Hà Hành Phủ không đòi hỏi lối trang điểm cầu kỳ và trang phục lộng lẫy, mà cần một diễn xuất chân thực và sự đồng cảm sâu sắc với cảm xúc. Thay đổi chất lượng, bước đột phá về mô hình tư duy trong Gió thổi giữa mùa hè. Nếu Hạnh phúc vạn gia là cầu nối cho sự chuyển mình, thì Gió nửa hè chính là điểm kết thúc của sự đột phá. Bộ phim này đã giúp Triệu Lệ Dĩnh hoàn toàn rũ bỏ hình tượng cô gái ngọt ngào. Cô không trang điểm, dùng phấn nền đậm, tăng cân đến mức có cằm đôi và hột thân thành Su Bản Hạ, một nữ doanh nhân những năm 1990, từ việc thu gom phế liệu trở thành nữ hoàng thép với màn lội ngược dòng ngoạn mục. Ý nghĩa mang tính đột phá của vở kịch Gió thổi giữa mùa hè nằm ở 3 điểm sau. Thứ nhất, yêu cầu chuyên môn của các bộ phim truyền hình về ngành công nghiệp thép đòi hỏi phải có quá trình giải mã hình tượng các diễn viên nổi tiếng. Subansia không chỉ đơn thuần là biểu tượng của một người phụ nữ mạnh mẽ mà còn là một nữ doanh nhân mang những đặc điểm hiện đại. Nhân vật này cần thể hiện sự thông minh và can đảm trong cuộc cạnh tranh khốc liệt của thị trường thép, đồng thời giữ vững lập trường và nguyên tắc của mình trong các mối quan hệ phức tạp. Để hóa thân vào nhân vật này, Triệu Lệ Dĩnh đã dấn thân vào một nhà máy thép, học cách vận hành máy ủi, thậm chí chịu đựng những vết phồng rộp trên lòng bàn tay để trải nghiệm cuộc sống thực tế. Thứ hai, đó là sự tương đồng giữa độ phức tạp của nhân vật và kinh nghiệm sống của diễn viên. Sự phức tạp của Subansia nằm ở chỗ cô ấy vừa sở hữu tham vọng kinh doanh của nam giới vừa có sự nhạy cảm của nữ giới. Cô ấy phải giữ được sự tỉnh táo giữa những thăng trầm của thế giới kinh doanh, đồng thời tìm được sự cân bằng trong đời sống tình cảm. Sự đối lập giữa chính nghĩa và tà ác, sức mạnh và sự dịu dàng này đòi hỏi diễn viên phải có đủ kinh nghiệm sống để thể hiện thành công. Thứ ba,
sự công nhận từ các giải thưởng chính thống đã dẫn đến sự thay đổi trong tư duy của ngành công nghiệp điện ảnh. Gió thổi nửa mùa hè không chỉ đạt được rating cao và được giới phê bình đánh giá cao, mà còn chứng minh rằng sự nổi tiếng toàn quốc tích lũy được từ các bộ phim tình cảm lịch sử có thể được chuyển hóa thành một lượng khán giả vững chắc cho các bộ phim truyền hình nghiêm túc. Tỷ lệ khán giả nữ trên 30 tuổi tăng vọt từ 28% lên 42%, cho thấy cấu trúc khán giả của phim đã vượt qua những hạn chế của phim thần tượng. Bộ phim đã trực tiếp đưa cô lên ngôi nữ diễn viên chính xuất sắc nhất tại giải thưởng Phi Thiên và giải thưởng Kim Ưng, hoàn thành cú Grand Slam đầu tiên tại các giải thưởng chính thống dành cho các nữ diễn viên sinh sau năm 1985. Các quy tắc sinh tồn cho sự chuyển đổi, một góc nhìn biện chứng trong kỷ nguyên giao thông. Quá trình chuyển biến của Triệu Lệ Dĩnh hé lộ 3 tầng lớp trí tuệ sinh tồn, nghệ thuật, tận dụng nguồn lực. Cô đã biến sự nổi tiếng toàn quốc mà mình có được từ Hành trình của Hoa và Công chúa hiệp sĩ thành vốn thử nghiệm cho Hạnh phúc vạn gia đình và Gió mùa hè. Trong khi các nữ diễn viên khác sinh năm 1980 vẫn còn do dự về rủi ro, thất bại nếu đổi nghề, Triệu Lệ Dĩnh đã chứng minh bằng thực tế rằng sự nổi tiếng mà cô tích lũy được trong thời kỳ phim cổ trang có thể là một tấm lưới an toàn để khám phá những chủ đề hiện thực. Nghệ thuật cân bằng nhịp độ, cô ấy tìm được sự cân bằng tinh tế giữa kỳ vọng thị trường và những đột phá cá nhân. Câu chuyện Minh Lan là 70% vùng an toàn cộng 30% vùng đột phá. Ai là kẻ giết người là 50% vùng an toàn cộng 50% vùng đột phá, và Gió mùa hè là 100% vùng đột phá. Nhịp độ chuyển tiếp dần dần này không gây cảm giác đột ngột cho khán giả mà cũng không khiến nhà đầu tư lo lắng. Việc tích lũy vốn văn hóa thông qua việc định hình lại giá trị. Triệu Lệ Dĩnh đã hoàn thành quá trình chuyển đổi vốn văn hóa từ một biểu tượng giải trí thành một nữ diễn viên tài năng. Cốt lõi của sự chuyển đổi này nằm ở việc thay thế các chỉ số mềm như lượt xem, chủ đề thịnh hành và phí quảng cáo bằng các chỉ số cứng như giải thưởng, danh tiếng và sự công nhận trong ngành. Khi Gió thổi nửa mùa hè đạt rating 8.2 trên Douban và cô ấy giành được cả giải Phi Thiên và giải Kim Ưng cho nữ diễn viên chính xuất sắc nhất, cái gọi là nỗi lo về giải trí đã tự nhiên biến mất. Những nữ diễn viên khác sinh năm 1980 cũng đang thử sức với những con đường tương tự. Dương Mịch thành lập công ty sản xuất để thử sức với phim truyền hình nghiêm túc, Lưu Thi thì thử thách bản thân với những đề tài giật gân, và Đường Yên có một sự trở lại ngắn ngủi với Hoa Thượng Hải. Nhưng thành công của Triệu Lệ Dĩnh nằm ở sự tiến bộ từng bước. Đầu tiên, cô sử dụng câu chuyện Minh Lan như một bước chuyển tiếp, sau đó khẳng định giọng hát của mình với Hạnh phúc vạn gia, và cuối cùng giành được sự công nhận của ngành với Gió nửa hè. Bước nhảy vọt 3 giai đoạn, tình cảm cổ trang chuyển tiếp phim truyền hình nghiêm túc này dễ được thị trường chấp nhận hơn so với một sự chuyển đổi đột ngột. Nhìn lại sự nổi tiếng nhanh chóng của Triệu Lệ Dĩnh, bước ngoặt thực sự có lẽ không phải là một dự án cụ thể nào, mà chính là bài học cô rút ra từ cuộc khủng hoảng xung quanh huyền thoại Phi. Khi huyền thoại về sự nổi tiếng trên mạng sụp đổ, điều duy nhất mà một diễn viên có thể dựa vào là sự phát triển nhân vật vững chắc và thái độ diễn xuất chân thành. Từ diễn xuất trong phim thần tượng đến trở thành một diễn viên thực thụ, cô đã đi trên con đường này suốt 10 năm, và mỗi bước đi đều mở đường cho thập kỷ tiếp theo. Bài học cuối cùng từ sự chuyển đổi này có lẽ là sự nổi tiếng không bao giờ là tội lỗi, nó chỉ đơn thuần là một công cụ. Mấu chốt nằm ở cách các diễn viên sử dụng công cụ này, liệu để duy trì cảm giác giàu có giả tạo hay để bảo vệ sự khám phá nghệ thuật đích thực. Triệu Lệ Dĩnh đã chọn vế sau, và thị trường đã đền đáp cô bằng sự tôn trọng mà cô xứng đáng nhận được.